Quý cô chú có bao giờ tự hỏi, vì sao càng lớn tuổi thì chân lại yếu nhanh như vậy, dù mình vẫn ăn uống đầy đủ và không hề lười vận động? Hay vì sao một buổi sáng đứng dậy thôi mà đầu gối cứ run run, bước vài bước là thấy tê buốt lan xuống tận bàn chân? Tôi nói thiệt, đây không phải dấu hiệu tuổi già bình thường đâu. Đằng sau đó là hai sự thật gây sốc mà hầu như ai trên 60 cũng đang gặp phải nhưng không biết. Một là cơ bắp mất đi thầm lặng mỗi ngày, cứ 10 năm là giảm tới 8 đến 10%. Hai là collagen và mô liên kết ở chân gần như cạn kiệt, khiến xương, khớp, cơ yếu đi cùng lúc. Và điều khiến tôi bất ngờ nhất là chỉ cần thay đổi một thói quen nhỏ vào buổi sáng, cơ thể có thể tự bật lại quá trình phục hồi, giúp chân vững chãi hơn rõ rệt chỉ sau 2-3 tuần. Hôm nay, tôi chia sẻ với quý cô chú 4 loại nước uống buổi sáng mà nhiều bác sĩ dinh dưỡng và Đông Tây Y đều đánh giá rất cao. Đây là những công thức tôi đã thử, người nhà tôi cũng thử, và hiệu quả thực sự nhìn thấy được. Loại thứ nhất, kích hoạt mạnh mẽ nhà máy collagen nội sinh giúp gân, khớp, cơ hồi phục từ gốc. Loại thứ hai, làm sạch mạch máu ở chân, đẩy khí huyết xuống chân mượt hơn, giảm tê buốt, giảm lạnh chân. Chỉ cần hiểu đúng và làm đúng, đôi chân mình sẽ khác hẳn. Ngay sau đây, tôi sẽ bắt đầu từ loại nước đầu tiên, công tắc kích hoạt collagen giúp chân chắc khỏe như tuổi 30. Quý cô chú theo dõi cùng tôi. Quý cô chú có bị khô khắp gối khi đứng lên ngồi xuống, da nhăn nheo hoặc hay bị tê tay chân không? Những dấu hiệu này báo hiệu lượng collagen trong cơ thể đang sụt giảm trầm trọng, khiến lớp sụn mỏng dần và mô liên kết yếu đi. Công thức nước ép đu đủ cam gelatin vừa ngon vừa dễ hấp thu, lại đặc biệt phù hợp với người cao tuổi. Nó giúp quý vị cung cấp đủ nguyên liệu để cơ thể tự phục hồi mô sụn, dây chằng và hàn gắn cả niêm mạc dạ dày. Cơ thể con người vốn có khả năng tự tổng hợp collagen, nhưng cần 3 yếu tố để quá trình này diễn ra. Vitamin C để kích hoạt, protein để xây khung, và môi trường tiêu hóa thuận lợi để hấp thu. Khi ta kết hợp đúng 3 yếu tố, đu đủ, cam và gelatin, thì chẳng khác nào đang bật công tắc cho nhà máy collagen hoạt động trở lại sau thời gian dài nghỉ ngơi. Đu đủ chính được xem là nguyên liệu mềm của hệ tiêu hóa và khớp gối. Trong đu đủ có một loại enzyme đặc biệt tên là papain, có khả năng phân giải nhẹ protein, giúp cơ thể hấp thu dưỡng chất dễ dàng hơn. Đu đủ còn giàu vitamin A, C, E, kali và magie. Các chất này giúp giảm đau mỏi khớp, giảm tê tay chân và giảm co cơ, chuột rút. Đồng thời đu đủ còn cải thiện tiêu hóa, làm dịu ruột, ngăn ngừa táo bón, vốn là nguyên nhân khiến cơ thể hấp thu kém ở người lớn tuổi. Nếu đu đủ là nguồn cung cấp enzyme, thì cam tươi lại đóng vai trò là chất kích hoạt mạnh mẽ. Cam chứa hàm lượng vitamin C cực cao, cần thiết cho quá trình tổng hợp collagen nội sinh. Vitamin C giúp gắn kết các sợi collagen lại với nhau, chống oxy hóa và làm chậm quá trình lão hóa xương khớp và da. Một ly nước ấm buổi sáng không chỉ giúp tăng sức đề kháng, mà còn làm đầy lớp đệm sụn dưới khớp, giảm tình trạng khô khớp răng rắc khi di chuyển. Phần quan trọng nhất cũng là linh hồn của món này, chính là gelatin. Gelatin không chỉ giúp phục hồi mô sụn, mà còn có khả năng đặc biệt mà ít ai biết, đó là giúp hàn gắn niêm mạc dạ dày. Đừng bỏ qua cách pha đúng chuẩn để giữ trọn giá trị của gelatin. Gelatin cung cấp trực tiếp các axit amin cốt lõi như glycine và proline. Các axit amin này giúp cơ thể phục hồi mô sụn, dây chằng và lớp niêm mạc ruột. Uống gelatin thường xuyên giúp xương khớp dẻo dai, giảm đau. Cách làm món này cực kỳ dễ, chỉ mất vài phút. 1. Ngâm một muỗng cà phê bột gelatin hoặc 1/2 lá gelatin với 50ml nước ấm khoảng 50 độ C để tan hoàn toàn, sau đó để nguội bớt. Lưu ý không dùng nước quá nóng trên 60 độ C vì sẽ làm biến tính cấu trúc collagen. 2. Xay sinh tố. Cho 100 đến 150 gram đu đủ chín và nước cốt một quả cam tươi vào máy xay nhuyễn. 3. Đổ gelatin đã hòa tan vào sinh tố và khuấy đều. Uống ngay khi còn tươi hoặc để mát 5 đến 10 phút nếu thích lạnh. Nên uống trong vòng 30 phút sau khi pha để giữ trọn enzyme và vitamin. Người bị gút hoặc suy thận nên uống luân phiên 2 hoặc 3 lần một tuần thay vì hàng ngày. Nước ép đu đủ cam gelatin là công thức phục hồi sụn khớp từ gốc rễ. Tuy nhiên, để thanh lọc mạch máu, giảm viêm và giúp tinh thần minh mẫn, chúng ta cần một món uống ấm áp, quen thuộc hơn. Đó chính là
Trà xanh gừng hạt é, một liều thuốc thiên nhiên giúp cơ thể nhẹ nhàng và khớp dẻo dai. Quý vị có bao giờ nghĩ rằng chỉ một tách trà nóng buổi sáng thôi đã đủ để bảo vệ mạch máu khỏi mảng bám, giảm nguy cơ đột quỵ nhẹ và làm cho khớp gối dẻo dai hơn không? Trà xanh gừng hạt é là món nước đơn giản nhưng lại chứa những hoạt chất có giá trị y học rất cao, đặc biệt phù hợp cho người trên 60 tuổi, muốn giữ cơ thể nhẹ nhàng, khớp dẻo dai mà không cần dùng thuốc. Trà xanh từ lâu đã được xem như thần dược chống lão hóa trong tự nhiên. Trong lá trà có chứa EGCG, một hợp chất chống oxy hóa cực mạnh. EGCG có khả năng ngăn chặn quá trình viêm mãn tính ở khớp và đồng thời tăng độ đàn hồi của thành mạch máu. Các nghiên cứu chỉ ra rằng EGCG giúp bảo vệ lớp nội mô mạch máu, hạn chế mảng bám cholesterol và cải thiện lưu thông máu đến tay chân. Với người cao tuổi, điều này nghĩa là ít tê bì, ít lạnh đồng ngón khớp gối và linh hoạt hơn, đồng thời giảm nguy cơ đột quỵ nhẹ do lưu thông máu kém. Bí quyết giúp giảm stress và kiểm soát huyết áp. Ngoài EGCG, trà xanh còn chứa chất theanine, giúp thư giãn thần kinh và giảm stress. Đây là một yếu tố quan trọng giúp quý cô chú kiểm soát huyết áp và cải thiện giấc ngủ. Khi kết hợp cùng gừng tươi, ly trà xanh bỗng trở nên ấm áp và dễ chịu hơn hẳn. Gừng không chỉ là gia vị, mà còn là vị thuốc hành khí tán hàn. Gừng giúp làm ấm khớp, giảm cứng gối, kháng viêm nhẹ và kích thích tiêu hóa. Những buổi sáng trời se lạnh, chỉ cần vài lát gừng cho vào tách trà, hơi ấm sẽ lan ra khắp cơ thể, giúp khớp gối bớt tê và bàn tay cũng linh hoạt hơn. Gừng còn giúp giảm buồn nôn, đầy hơi và giúp cơ thể hấp thu tốt hơn các dưỡng chất khác. Và không thể thiếu hạt é, một nguyên liệu quen thuộc từ thời ông bà ta. Khi ngâm vào nước, hạt é nở ra một lớp gel trong suốt, chứa nhiều chất xơ hòa tan và chất nhầy tự nhiên. Lớp gel này chính là dầu bôi trơn cho khớp xương. Hạt é còn giúp làm dịu niêm mạc ruột, chống táo bón, ổn định đường huyết và mỡ máu. Với người lớn tuổi hay đau khớp, uống điều hạt é giúp khớp không còn khô, giảm cứng khớp buổi sáng và hỗ trợ giảm cân nhẹ nhàng vì hạt é tạo cảm giác no nhưng không làm tăng đường. Một muỗng nhỏ hạt é mỗi ngày có thể xem là liều thuốc thiên nhiên bảo vệ tim mạch và tiêu hóa. Để pha được tách trà đúng chuẩn và phát huy tối đa công dụng, 1. Tráng trà bằng nước sôi một lần, rồi đổ bỏ, để loại bỏ vị chát và bụi trà. 2. Cho gừng vào ấm cùng trà, rót 300 đến 400 ml nước sôi và ủ 3 đến 5 phút. Khi trà còn ấm, rót ra ly, thêm hạt é đã nở, có thể ngâm với nước ấm 10 phút và khuấy nhẹ. 4. Quý củ chú có thể thêm một lát chanh hoặc một thìa mật ong cho dễ uống, vừa tăng thêm vị thơm, vừa hỗ trợ hấp thu EGCG và vitamin C tốt hơn. Cách dùng: uống khi trà còn ấm, tốt nhất sau bữa sáng khoảng 20 đến 30 phút để tránh cồn cào dạ dày. Hạt é phải ngâm kỹ để tránh nhạt khi uống. Mỗi tuần uống 3 đến 4 lần là đủ. Trà xanh gừng hạt é là món nước thanh lọc cơ thể và bảo vệ mạch máu, nhưng để có một làn da sáng mịn, khớp gối vận hành trơn tru và chống viêm mạnh mẽ, đó chính là nước ép cà rốt dứa nghệ, liều thuốc thiên nhiên giúp khớp gối khỏe, gan khỏe. Khi nói về nước ép cà rốt dứa nghệ, món nước này đặc biệt hiệu quả trong việc chống viêm, kích thích tái tạo collagen, làm sáng da và giảm thoái hóa khớp cho người sau tuổi 60. Cà rốt, nguồn tái tạo collagen. Cà rốt là loại củ quen thuộc mà nhà nào ở Việt Nam cũng có, nhưng ít ai biết rằng đây là một nguồn dưỡng chất cực mạnh cho việc phục hồi cơ thể. Cà rốt chứa rất nhiều beta-carotene, là tiền chất của vitamin A. Vitamin A này đóng vai trò quan trọng trong việc tăng khả năng tái tạo collagen trong da, sụn và mô liên kết. Vitamin A giúp cải thiện thị lực, đặc biệt là với người lớn tuổi hay bị mờ mắt vào ban đêm. Cà rốt còn chứa vitamin K, kali và chất chống oxy hóa polyphenol. Việc uống nước ép cà rốt đều đặn mỗi sáng sẽ giúp giảm loãng xương, giảm viêm ở khớp và tăng lưu thông máu đến các chi. Sau một thời gian uống, quý cô chú sẽ thấy làn da trở nên hồng hào, đôi mắt sáng hơn và khớp gối bớt kêu lục cục mỗi khi đứng lên ngồi xuống. Làm sao để khớp gối bớt sưng và hết cứng khớp? Thành phần tiếp theo chính là dứa, một loại quả có chứa enzyme quý, giúp giảm sưng và viêm khớp tự nhiên, hỗ trợ cơ thể vận hành trơn tru hơn. Dứa có vị ngọt thanh hơi chua dịu, không chỉ kích thích tiêu hóa mà còn là khắc tinh của chứng viêm. Dứa chứa một loại enzyme quý tên là bromelain. Bromelain có tác dụng giảm viêm khớp và sưng cơ tự nhiên.
Nó còn thúc đẩy quá trình hấp thu collagen và protein mà quý vị đã nạp vào cơ thể. Bromelain giúp làm mềm mô cơ, hỗ trợ gan thải độc. Đối với người lớn tuổi hay bị đau khớp hoặc vừa trải qua giai đoạn bệnh, Bromelain giúp cơ thể hồi phục nhanh hơn mà không cần dùng thuốc. Lưu ý quan trọng, dứa có tính axit nhẹ, nên quý cô chú nào có dạ dày nhạy cảm chỉ nên dùng lượng nhỏ, khoảng 2 lát mỏng để tránh kích ứng. Cuối cùng là nghệ tươi, vị thuốc vàng của người Việt từ xưa đến nay. Nghệ chứa hoạt chất curcumin, có khả năng chống viêm, chống oxy hóa mạnh và tái tạo tế bào. Trong Đông y, nghệ được xem như người sửa chữa của cơ thể, giúp làm lành vết thương bên trong, giảm viêm khớp, giảm đau gối và bảo vệ gan khỏi độc tố tích tụ. Việc thêm một chút nghệ vào ly nước buổi sáng chẳng khác nào tiếp thêm lửa sống cho cơ thể. Quý cô chú nào thường xuyên uống nghệ sẽ thấy rõ bàn tay bớt sạm, gối đỡ đau và giấc ngủ cũng sâu hơn nhờ cơ thể ít viêm âm thầm. Cách làm món nước này cực kỳ dễ, chỉ cần máy ép hoặc máy xay sinh tố. Nguyên liệu: 1 đến 2 củ cà rốt nhỏ, 2 lát dứa mỏng, 1 lát nghệ tươi nhỏ bằng nửa ngón tay út, hoặc 1/3 thìa cà phê bột nghệ và 100 đến 150 ml nước lọc. Quý vị có thể thêm 1 thìa mật ong để dịu vị. Cho tất cả vào máy xay hoặc máy ép. Nếu dùng máy xay, quý vị nên lọc qua rây để nước mịn hơn. Thời điểm vàng: uống ngay sau khi pha, tốt nhất là buổi sáng trước bữa ăn 20 phút, hoặc sau khi ăn nhẹ. Liều lượng: uống 5 ngày một tuần là vừa đủ, nên nghỉ 1 đến 2 ngày để cơ thể tự điều chỉnh. Điều đặc biệt là chỉ sau khoảng 2 đến 3 tuần uống đều đặn, nhiều cô chú đã cảm nhận sự khác biệt rõ rệt. Gối bớt sưng, bàn tay không còn tê khi cầm điện thoại, da tay da mặt sáng miệng và giấc ngủ sâu hơn. Nước ép cà rốt dứa nghệ là công thức tái tạo mô sụn và chống viêm tuyệt vời. Bây giờ chúng ta sẽ đến với công thức cuối cùng, cũng là món nước đặc biệt nhất dành riêng cho phụ nữ sau mãn kinh. Sữa đậu nành collagen cá thủy phân, bộ đôi vàng giúp ngừa loãng xương và chống teo cơ. Quý cô chú thân mến, sau giai đoạn mãn kinh, cơ thể phụ nữ có một sự thay đổi lớn, lượng estrogen giảm. Đây chính là lý do khiến phụ nữ thường gặp tình trạng xương yếu, khớp khô, da mỏng và hay mất ngủ. Sữa đậu nành collagen cá thủy phân chính là bộ đôi vàng giúp quý vị ngừa loãng xương, giảm khô khớp, chống teo cơ và làm đẹp da từ bên trong. Không cầu kỳ, không tốn kém, chỉ cần 1 ly ấm mỗi sáng, cơ thể sẽ cảm nhận rõ sự thay đổi chỉ sau vài tuần. Sữa đậu nành được xem là món quà của thiên nhiên dành riêng cho phụ nữ tuổi trung niên. Trong hạt đậu nành chứa hợp chất isoflavone, được ví như estrogen thực vật. Isoflavone là dạng nội tiết tố nhẹ giúp cân bằng hormone sau mãn kinh. Isoflavone giúp bù đắp phần thiếu hụt nội tiết tố, từ đó tăng mật độ xương, giảm nguy cơ loãng xương và teo cơ. Lợi ích kép: isoflavone còn giúp cải thiện tuần hoàn máu, giảm bốc hỏa và khô da. Ngoài ra, sữa đậu nành giàu canxi, magie, vitamin B6 và protein thực vật dễ hấp thu, rất tốt cho tim mạch và gan. Nếu isoflavone trong đậu nành giống như người xây khung vững chắc cho xương, thì thành phần tiếp theo chính là collagen cá thủy phân, giúp phục hồi sụn khớp và tái sinh tế bào sụn. Collagen cá thủy phân, hay còn gọi là collagen peptide từ da và dãy cá, được xem là dạng collagen dễ hấp thu nhất hiện nay. Phân tử của nó nhỏ gấp 1,5 lần collagen từ bò hoặc heo, nên có thể đi thẳng vào máu chỉ sau 15 phút uống. Điều này đặc biệt quan trọng với người lớn tuổi có hệ tiêu hóa yếu. Collagen cá giúp phục hồi sụn khớp, tăng độ đàn hồi dây chằng, giảm tê tai, đau mỏi gối và khô khớp. Collagen từ cá còn chứa glycine và proline, hai axit amin, kích thích cơ thể tự sản sinh collagen nội sinh, khiến da sáng, tóc mượt và móng chắc hơn. Khi kết hợp với sữa đậu nành, hiệu quả nhân đôi. Một bên nuôi xương, một bên giá sụn, giúp cơ thể vận hành êm ái, nhẹ nhàng hơn từng ngày. Cách pha món nước này vô cùng đơn giản, nhưng cần một chút tinh tế để giữ trọn giá trị dinh dưỡng. 1. Hâm ấm sữa đậu nành nguyên chất, khoảng 200 đến 250 ml, đến nhiệt độ khoảng 40 đến 50 độ C. Lưu ý không quá nóng để tránh làm biến tính collagen. 2. Cho một muỗng canh collagen cá thủy phân khoảng 5 đến 7 gram,
vào và khuấy đều đến khi tan hoàn toàn. 3. Thêm nửa muỗng cà phê mật ong nếu thích vị dịu. Uống ngay khi còn ấm, sau bữa ăn 15 đến 20 phút là thời điểm hấp thu tốt nhất. Cô chú nên uống đều 3 đến 4 lần mỗi tuần. Cô chú sẽ nhận ra đôi chân bớt mỏi, bước đi vững vàng, da dẻ sáng hồng hơn, giấc ngủ cũng sâu và tinh thần nhẹ nhõm hơn hẳn. Thưa quý cô chú, nếu như trước giờ đôi chân yếu, bước đi không còn vững, leo cầu thang mệt, ngủ dậy chân tê cứng, thì 4 loại nước uống mà tôi chia sẻ hôm nay thật sự có thể mở ra một cánh cửa mới cho sức khỏe của quý cô chú. Sức khỏe tuổi già không đến từ những điều quá phức tạp, nó đến từ những thói quen nhỏ nhưng đúng. Chỉ cần mỗi sáng dành cho mình một ly nước tốt, cơ bắp sẽ phục hồi, khớp sẽ ấm lên, mạch máu thông thoáng và đôi chân lại mạnh mẽ như ngày còn trẻ. Tôi thật lòng mong rằng sau video này, quý cô chú sẽ thử áp dụng một trong 4 cách đơn giản mà tôi hướng dẫn. Chỉ cần kiên trì vài ngày, cơ thể sẽ cho quý cô chú câu trả lời rõ ràng nhất. Nếu những chia sẻ này hữu ích, quý cô chú vui lòng nhấn đăng ký kênh, bấm like và để lại một bình luận nhỏ để tôi biết quý cô chú đang theo dõi và muốn tôi làm thêm chủ đề gì cho phù hợp. Chính sự đồng hành của quý cô chú là động lực lớn nhất để tôi tiếp tục làm những video giá trị hơn. Tôi cảm ơn quý cô chú rất nhiều và chúc quý cô chú luôn khỏe mạnh, an vui mỗi ngày.